Phỏng vấn độc quyền, Lâm Canh Tân về các bộ phim đã làm lên tên tuổi của anh. Trong các chương trình tạp kỹ và phim truyền hình gần đây, Lâm Canh Tân đã trải qua một số nghề bao gồm khuân vác, công nhân dây chuyền lắp ráp và nhà đầu tư. Trong bộ phim truyền hình Please Call Me Director phát sóng ngày 29 tháng 4, anh vào vai Lục Di Minh, một nhà đầu tư có năng lực kinh doanh mạnh mẽ nhưng lại có miệng lưỡi khá độc ác, đóng cùng Lâm Canh Tân, đóng vai thư ký Ninh Men. Người có ước mơ trở thành nhà đầu tư. Hai con người với địa vị và tính cách rất khác nhau đã có nhiều cuộc khẩu chiến ở giai đoạn đầu cốt truyện, đồng thời chôn vùi những đường thăng tiến về mặt tình cảm và sự nghiệp. Trong ghi chú du lịch mới, đạo diễn Yan Min đã sắp xếp để Lâm Canh Tân và những người khác bắt tay vào Du Phượng Hành. Trong 3 chương trình đầu tiên đang phát sóng, lần đầu tiên anh làm công việc khuân vác với Wang Yanlen. Sau khi làm việc được 3 tiếng đồng hồ, anh, trong bão, một bát mì ăn liền rồi mượn điện thoại di động của hai người tốt bụng trên phố để quét mã QR và đi xe đạp. Sau 3 giờ đi xe đạp chung, chúng tôi trở về nơi ở của mình. Trong 2 tập tiếp theo của chương trình, anh đi làm công nhân dây chuyền lắp ráp trong một nhà máy điện tử, đồng thời làm bà mối trên đường phố Đông Quản, giúp đỡ nam nữ thanh niên thoát khỏi cảnh độc thân. Lâm Canh Tân trong ghi chú du lịch mới, Lâm Canh Tân nói với các phóng viên của Chemian Entertainment rằng việc quay phim New Travel rất vất vả. Nhưng chuyến đi kéo dài 3 tiếng đồng hồ cùng bạn bè trong làn gió buổi tối thật vất vả nhưng lại rất vui. Đó là một sự tự do đã mất từ lâu. Đến trường khi tôi còn nhỏ. Về nghề nghiệp của công nhân dây chuyền lắp ráp, nhà đầu tư và sự nghiệp diễn viên của chính mình, Lâm Canh Tân tin rằng không có cái gọi là người bình thường và việc làm bình thường. Chỉ là sự trở lại với cuộc sống thực. Call Me Director được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên. Trước khi phát sóng, người hâm mộ cuốn sách gốc đã nói rằng việc casting rất tâng bốc. Tuy nhiên, Lâm Canh Tân cho rằng anh và Lu Di Minh gần như là hai thái cực. Theo anh, Lu Di Minh là một người kiêu ngạo, có một chặng đường suôn sẻ và khả năng chịu đựng những thất bại kém. Tuy nhiên, anh sẽ quan tâm đến cảm xúc của người khác hơn khi đối xử với người khác và có thể bình tĩnh hơn khi đối mặt với sự nghiệp. Chấp nhận những thất bại, tâm lý của tôi vẫn tương đối tốt, không có gì to tát phải không? Con người có thăng trầm là điều bình thường, anh nói. Làm diễn viên hơn 10 năm, Lâm Canh Tân chủ yếu đóng phim thần tượng. Năm nay 34 tuổi, anh cũng mong muốn tìm kiếm một số thay đổi. Nhận một số kịch bản có ý nghĩa. Đây là hướng đi hiện tại của tôi, anh nói. Giao diện giải trí, trong số thứ 2 của ghi chú du lịch mới, bạn và Wang Yanlen đã đạp xe chung 30 km để tiết kiệm chi phí đi lại. Điều này khiến tôi vô cùng ấn tượng khi đó. Lâm Canh Tân, khoảng thời gian đó là ở Thâm Quyến, Yanlen và tôi làm công nhân tạm thời. Mức lương trong 1 giờ là 20 nhân dân tệ nếu tôi nhớ không lầm. Việc dỡ các gói hàng ra khỏi xe rồi cân chúng là khá rắc rối. Lúc đó chúng tôi làm việc 3 tiếng, mệt và đói vì đối phương không lo cơm ăn một chút thì cũng đã gần nửa đêm rồi phải về chỗ. Lúc đó, hai người chúng tôi kiếm được tổng cộng 120 hoặc 140 nhân dân tệ. Chúng tôi đã kiểm tra. Đi taxi còn chưa đủ chứ đừng nói đến việc đi nhờ xe hay ô tô riêng. Chúng tôi cách nơi ở khoảng 30 km, việc đạp xe về khá khó khăn nhưng nó mang lại cho tôi một cảm giác khác. Tôi nhớ đã nói với Yanlen rằng khi tôi đi học, tôi sẽ đi xe đạp đến lớp. Bây giờ nó giống như đi xe đạp về nhà. Chúng tôi đang đi bộ trên những con đường núi và chúng tôi có thể trải nghiệm những con đường khác nhau, mất tự do. Dù rất khó khăn nhưng đêm đó rất hạnh phúc. Giao diện giải trí, khi xem, tôi cảm thấy nó rất nên thơ về cuộc sống của những con người bình thường. Lâm Canh Tân, thực ra chúng ta không thể coi là người bình thường, nhưng nhiều chuyện đã được an bài. Tôi không nghĩ có người bình thường và nghệ sĩ. Sự khác biệt là lối sống nguyên thủy và cơ bản nhất. Giao diện giải trí,
Các chương trình tạp kỹ của đạo diễn Yan Min thường cho phép mọi người nhìn thấy những điểm nổi bật trong cuộc sống của người bình thường, đồng thời nhìn thấy khía cạnh đời thường của các diễn viên và ngôi sao. Bạn cảm thấy thế nào khi làm việc với đạo diễn Yan Min? Lâm Canh Tân: Tôi đã từng làm việc với đạo diễn Yan một lần, nhưng vào thời điểm đó tôi không cảm thấy kinh dị như bây giờ. Khi lần đầu tiên tôi tham gia New Travel Note, đạo diễn Yan đã nói rằng anh ấy sẽ quay một chương trình tạp kỹ cùng với anh ấy. Một chủ đề, du lịch, nhưng anh ấy không nói rằng anh ấy mệt mỏi như vậy. Tôi cảm thấy đây giống phiên bản diễn viên, ca sĩ hoặc người nổi tiếng của Transformation Meter hơn. Này, nói nhiều quá làm tôi chảy nước mắt. Giao diện giải trí, hiện tại bạn đang ở tập nào? Vẫn thấy khó khăn? Lâm Canh Tân: Có vẻ như chỉ còn 2 tập chưa được ghi hình. Trải nghiệm này vẫn còn rất đau đớn. Sự vất vả này có thể là do nhiều thứ mà trước đây tôi chưa từng tiếp xúc, chẳng hạn như chơi bóng chuyền, qua đêm, trên một miếng cá bít tết, và sống sót trên một hoang đảo. Những thứ này có thể quá xa so với kiếp trước của tôi nên việc phải thích nghi với sự thay đổi đột ngột này thực sự là một điều quá sức. Chemian Entertainment: Tuy nhiên, trong 2 tập đầu tiên, tôi thấy bạn thích nghi với cuộc sống làm việc tương đối nhanh, không hề phàn nàn và thậm chí còn thích thú với những khó khăn trước khi tham gia chương trình. Lâm Canh Tân: Trước khi ghi hình chương trình, tôi không hề chuẩn bị tinh thần hay chuẩn bị gì cả. Tôi không hề biết rằng hình thức của chương trình lại như thế này. Tôi nghĩ không cần phải phàn nàn, nếu có cơ hội trải nghiệm và thích nghi thì nên đối mặt với nó một cách tích cực và lạc quan. Phàn nàn có ích gì? Giám đốc Yan sẽ không hủy bỏ nhiệm vụ này chỉ vì tôi phàn nàn, anh ấy sẽ càng vui hơn. Mục đích của màn trình diễn này là để thấy rằng bạn càng khó chịu thì anh ấy sẽ càng nghĩ ra cách khiến bạn càng khó chịu hơn. Giao diện giải trí, ha ha ha, tôi rất mong chờ những cuộc gặp gỡ của các bạn sau này. Gần đây, bạn có một bộ phim truyền hình mới tên là Come Director, được chuyển thể từ tiểu thuyết. Một số khán giả cho rằng dàn diễn viên rất đáng khen. Lục Di Minh là người như thế nào và giữa bạn và anh ấy có điểm gì giống nhau? Lâm Canh Tân: Cảm ơn bạn đã công nhận cả hai chúng tôi. Lục Di Minh là một người tương đối kiêu ngạo, có sự hiểu biết độc đáo về công việc và đầu tư, nhưng anh ấy cũng có nhiều khuyết điểm: quá tự tin, không chấp nhận ý kiến của người khác, kiêu ngạo và tự cho mình là trung tâm. Anh ta không hiểu rõ về thế giới xã hội, điều này đó là công việc của người viết kịch bản. Chemian Entertainment: Lu Di Minh là một người định hướng nghề nghiệp. Bạn có gặp phải bất kỳ trở ngại nào trên con đường thực hiện sự nghiệp với tư cách là một diễn viên hay nghệ sĩ không? Lâm Canh Tân: Sự nghiệp của Lu Di Minh khác với tham vọng nghề nghiệp của tôi thấp hơn anh ấy nhiều. Trên con đường diễn xuất, tôi chắc chắn đã gặp phải những thất bại. Điều đó phụ thuộc vào cách bạn nhìn nhận nó. Tâm lý của bạn rất quan trọng. Lu Di Minh là một người luôn thuận buồm xuôi gió và chưa bao giờ gặp phải bất kỳ trở ngại lớn nào. Khi gặp phải một bước lùi tương đối lớn, trái tim anh ấy sẽ sụp đổ. Tâm lý của tôi vẫn tương đối tốt, không có gì to tát phải không? Là con người, thăng trầm là chuyện bình thường. Chemian Entertainment: Bạn năm nay 34 tuổi và đã làm diễn viên được hơn 10 năm. Bạn đã đặt mục tiêu cho mình trong lĩnh vực diễn xuất chưa? Lâm Canh Tân: Khi bạn nhắc đến tuổi của mình, đầu tôi ong ong và đau nhức. Tôi chắc chắn đã đặt ra mục tiêu, nhưng chúng phải đạt được từng bước một. Tôi chủ yếu đóng phim thần tượng. Điều đó không có nghĩa là tôi không còn nữa, nhưng tôi cố gắng hết sức để tìm một số vai diễn bình tĩnh hơn, và sau đó đảm nhận một số kịch bản giàu ý nghĩa hơn. Đây là một trong những hướng đi của tôi trong những năm gần đây. Giao diện giải trí: Hiện nay có khá nhiều sự lựa chọn dành cho nam diễn viên trung niên nên các bạn đừng lo lắng. Lâm Canh Tân: Tôi không lo lắng, tôi chỉ không muốn nhận ra sự thật một cách rõ ràng. Giao diện giải trí:
Bạn có muốn hợp tác với diễn viên hay đạo diễn nào không? Lâm Canh Tân, nhiều đạo diễn trẻ ngày nay thực sự rất tài năng. Họ có những ý tưởng sáng tạo của riêng mình và rất đổi mới. Tôi thực sự muốn làm việc với những đạo diễn trẻ tích cực hơn và có ý tưởng hơn. Giao diện giải trí, diễn viên thì sao? Lâm Canh Tân, tôi không có ý định chọn diễn viên cụ thể, chỉ mong được làm việc với những diễn viên có tính chuyên nghiệp, sẵn sàng làm việc chăm chỉ cho bộ phim và có tinh thần sáng tạo. Interface Entertainment, có điều gì thú vị khi diễn cùng Tan So Nghia không? Lâm Canh Tân, thực ra việc quay phim của chúng tôi khá thú vị và tôi đặc biệt muốn trêu chọc cô ấy. Tôi nhớ có cảnh tôi đang uống rượu với vài nhà đầu tư thì cô ấy đến đón tôi. Tôi thường nói rằng không phải lời thoại trong vở kịch đã trêu chọc cô ấy, và tôi đã xem phản ứng của cô ấy. Sau đó, đạo diễn nói, đừng gây rắc rối, đừng trêu chọc cô ấy mãi, điều đó không phù hợp với tính cách của cô ấy. Kịch bản, Chemian Entertainment, bạn đã thử sức với vai trò nhà đầu tư trong bộ phim truyền hình Director, đồng thời cũng từng làm công nhân quân vác và nhà máy điện tử trong New Travel. Nếu không phải là diễn viên, bạn có muốn thử sức với nghề nào không? Lâm Canh Tân, nếu tôi không làm diễn viên, tôi nghĩ sẽ không thể đi làm đúng giờ mỗi ngày và làm công việc thường xuyên hơn. Tôi cũng có thể mở một cửa hàng hoặc làm điều gì đó mạo hiểm hơn. Giao diện giải trí, như thế nào? Lâm Canh Tân, quên đi, tôi không sở hữu một nhà hàng và việc kinh doanh gần đây đang trì trệ. Mỗi ngành đều có những điểm đáng buồn riêng. Làm việc trong thế giới thực hiện nay thực sự rất khó khăn.